Hi mọi người, đây là Shane, thạc sĩ hoặc bậc thầy phân tích sóng Elliott với tấm bằng CEWA Master Designation, được chứng nhận và cấp phép tại Elliott Wave International tại Hoa Kỳ, một tổ chức phân tích kỹ thuật độc lập lớn nhất thế giới hiện nay, đã có lịch sử phát triển hơn 40 năm. Chào mừng đến với channel của tôi, nơi có sự hiện diện của những người đến từ các quốc gia khác nhau. Vì vậy sẽ có những video được trình chiếu bằng Anh ngữ và anh chị cũng có thể xem các video đó với việc bật phụ đề Việt ngữ mà đội ngũ đã chuẩn bị. Ngoài ra, đây là nơi mà anh chị có thể học hỏi và xem các phân tích, các dự báo của tôi về thị trường tài chính lớn hiện nay, đặc biệt với công việc hiện tại của tôi là nhà phân tích, dự báo và bao phủ các cổ phiếu trên Sở Giao dịch Chứng khoán Úc Châu cho một doanh nghiệp tại Úc. Ngoài ra, tôi cũng thực hiện các phân tích và các dự báo cho các thị trường khác như hàng hóa, chỉ số, trái phiếu. Những dự báo này sẽ dành cho các quỹ hưu trí, quỹ phòng hộ rủi ro, nhà đầu tư hay các nhà giao dịch cá nhân như anh chị. Hơn nữa thì tôi cũng là một nhà giáo dục, nhà đào tạo về nguyên lý sóng Elliott, góp mặt trong top 50 nhà phân tích sóng Elliott tốt nhất trên thế giới hiện nay. Đồng thời tôi cũng nhận được sự công nhận đến từ rất nhiều người sinh sống tại các quốc gia khác nhau, đặc biệt là các đồng nghiệp trong lĩnh vực của tôi mà anh chị có thể xem qua màn ảnh này. Xin chào anh chị, chào mừng anh chị đã trở lại với video phân tích thị trường hàng tuần của tôi. Và chúng ta sẽ cùng bắt đầu phân tích vàng ngay trong hôm nay. Và trước mặt anh chị là biểu đồ của vàng. Chúng ta đang có một bối cảnh rộng lớn được xây dựng trên biểu đồ 1 ngày. Và theo sau đó là triển vọng ngắn hạn được chúng ta xây dựng trên biểu đồ 4 giờ. Thì trước tiên chúng ta sẽ nói một chút xíu về dự báo tuần trước của tôi đã dự báo cho anh chị về vàng. Cụ thể là tôi đã dự báo vàng sẽ giảm giá. Như vậy là chúng ta đang thấy thực sự vàng đã bắt đầu giảm giá, và cú sụt giảm này có thể là sâu hơn cả kỳ vọng ban đầu của chúng ta. Như vậy cũng đồng thời nói cho chúng ta biết rằng trên cái bối cảnh rộng lớn, có thể là làn sóng thứ tư anh chị đang xem ở đây, nó với màu xanh biển thì nó đã kết thúc rồi. Nó cho chúng ta thấy một số cơ hội được mở ra để làn sóng thứ 5 của anh chị sẽ đẩy lên cao hơn như thế này. Và đó là những cái phân tích ở trên cái bối cảnh của chúng ta được xây dựng liên tục từ tuần này sang tuần khác. Và chúng ta sẽ phân tích những cái biểu đồ 4 giờ nhỏ hơn để cụ thể chúng ta xem về những cái triển vọng trong ngắn hạn của vàng như thế nào. Thì như tôi đã dự báo tuần trước, chúng ta sẽ có 3 sóng A, B và C đẩy xuống thấp hơn. Giờ đây thì anh chị đã thấy một cái 3 sóng A, B, C hoàn chỉnh đã kết thúc. Thì nó cũng nói cho anh chị biết rằng sóng thứ tư của anh chị nhiều khả năng đã chạm đáy tại đây. Cũng là cái mức mà 2291. Như vậy khi mà sóng thứ tư kết thúc thì triển vọng trong ngắn hạn cho chúng ta thấy sóng thứ 5 màu xanh biển có thể được mở ra để đẩy lên cao hơn. Và sóng thứ 5 màu xanh biển của anh chị đang xem ở bối cảnh rộng lớn, nó đang chia nhỏ thành sóng 1 màu đỏ và sóng 2 màu đỏ. Thì trong tuần vừa rồi thì tôi cũng có cập nhật cho anh chị ở giữa tuần về cái đếm sóng của vàng để chúng ta xem xét về cái xu hướng của nó. Tuy nhiên thì đến hôm nay thì một số thông tin hành động giá đã hữu ích cho chúng ta, và tôi bắt buộc phải xây dựng lại cái đếm sóng để đưa cái đếm sóng này lên xác suất cao nhất dành cho anh chị. Thì chúng ta thấy rằng sóng thứ nhất của chúng ta màu đỏ ở đây được mở ra dưới dạng Anh ngữ gọi là diagonal, còn Việt ngữ chúng ta có thể hiểu nó dưới dạng là sóng chéo. Thì thường là theo sau một cái sóng chéo chúng ta sẽ có một cái hướng dẫn tôi gọi là guidelines. Thì cái hướng dẫn này nói rằng một cái chuyển động mà theo sau sóng chéo thì thông thường sẽ là một cái chuyển động sắc nét, mạnh mẽ, và nó có thể đẩy xuống thấp hơn khá là nhiều. Và như vậy chúng ta đang thấy làn sóng thứ hai màu đỏ đang được mở ra để đẩy xuống thấp hơn. Và cái mức hỗ trợ hiện tại của chúng ta sẽ cần phải thay đổi một chút dành cho cái hướng dẫn về sóng chéo. Thì tôi nghĩ cái mức mà 2305 này có thể đóng một cái vai trò là một cái mức hỗ trợ khá tốt để cho sóng thứ hai có thể tìm kiếm được mục tiêu thấp hơn của nó. Và hơn nữa thì tôi xem xét một chút xíu về khối lượng. Tôi cũng đang thấy sự gia tăng khối lượng trong một xu hướng giảm giá đang bắt đầu xuất hiện. Thì điều này lại càng củng cố thêm những cái quan điểm giảm giá cho làn sóng thứ hai. Và tất nhiên rồi, sau khi mà sóng thứ hai này kết thúc, chúng ta sẽ nhanh chóng trở lại với làn sóng thứ ba màu đỏ để đẩy lên cao hơn với vàng trong triển vọng ngắn hạn. Đồng thời thời điểm đó thì bối cảnh rộng lớn của anh chị cũng sẽ bắt đầu phát triển với làn sóng thứ 5 và bắt đầu nó đang đẩy lên cao hơn. Thì tôi nghĩ khi đó xu hướng của chúng ta có thể tận dụng những cái sự tăng trưởng như vậy khá là tốt dành cho vàng.
Như vậy tóm lại thì trong triển vọng ngắn hạn tôi sẽ kết luận cho anh chị rằng vàng có khả năng tiếp tục đẩy xuống thấp hơn, tìm kiếm được những mức hỗ trợ dưới này, và theo sau đó, sau sự kết thúc của làn sóng thứ hai, chúng ta sẽ có một thiết lập làn sóng thứ ba trở lại, tăng giá lên để đẩy lên cao hơn. Và tôi sẽ bắt đầu phân tích về biểu đồ của bạc. Thì biểu đồ của bạc thì ở trong tuần trước là chúng ta cũng đã giải thích một chút về cái bối cảnh rộng lớn và nó có những cái đếm sóng thay thế khác mà anh chị có thể xem. Và tất nhiên thì anh chị cũng có thể xem lại video đó để anh chị có thể tiết kiệm được thời gian và xem lại được những cái điều, những cái ý quan trọng mà tôi đã đề cập cho anh chị trong video tuần trước. Thì đến với bạc của chúng ta trong hôm nay. Hôm nay thì tôi sẽ phân tích một chút cụ thể hơn về triển vọng ngắn hạn của bạc. Thì không biết là anh chị có nhớ trong cái dự báo tuần trước của tôi có nói với anh chị á, là cái xu hướng chính của bạc vẫn sẽ là giảm giá xuống thấp hơn. Tuy nhiên là tôi có nói cho anh chị là chúng ta có thể có một cái sự đẩy lên cao hơn một chút nữa với làn sóng B, và sau đó sự trở lại theo sau của làn sóng C. Thì thật không may là điều này không xảy ra. Thì như anh chị thấy sóng B của chúng ta màu tím nó đã kết thúc sớm hơn dự kiến dưới một cái mô hình mà Anh ngữ người ta gọi là triangle. Trong Việt ngữ chúng ta có thể hiểu là một cái mô hình sóng tam giác. Thì hiển nhiên rồi, cả hai cái dự báo đó, dù cho sóng B kết thúc sớm hơn hay là sóng B sẽ tăng lên và kết thúc muộn hơn đi chăng nữa, thì cái xu hướng chính mà chúng ta đang thấy cũng sẽ là một xu hướng đẩy xuống thấp hơn với bạc. Và giờ đây thì khi mà bạc đã hoàn tất 3 sóng A, B và C tại mức thấp 26.66, thì giờ đây tôi quan sát thấy là bạc có thể trở lại một cái xu hướng tăng giá lên trong ngắn hạn. Tuy nhiên việc mà liệu có tăng trưởng lên luôn hay không thì tôi không chắc chắn, bởi vì thông thường chúng ta đang thấy chúng ta có làn sóng 1 màu đỏ tại đây và chúng ta sẽ có một cái làn sóng số 2 màu đỏ. Thì thông thường cái sự hiệu chỉnh theo cái khía cạnh là tâm lý học đại chúng cho chúng ta thấy làn sóng thứ hai sẽ có một cái sự thoái lui khá là sắc nét, và nó cũng thoái lui hơi sâu chứ nó không có nông như anh chị đang thấy ở đây. Là vì lý do này cho nên tôi nghĩ làn sóng thứ hai của chúng ta có thể sẽ tiếp tục kéo dài hơn dự kiến. Và hơn nữa là nếu chúng ta xem những cái phí mà chúng ta sẽ gọi là premium khi anh chị giao dịch hợp đồng quyền chọn, thì anh chị cũng sẽ thấy những cái đặc điểm tương tự của nó. Hơn nữa là chúng ta sẽ xem xét kỹ hơn trong cái triển vọng ngắn hạn để chúng ta làm rõ cái quan điểm này. Thì tôi không chắc là cái dự báo của bạc sẽ chính xác, bởi vì thông thường những cái sóng hiệu chỉnh nó diễn ra với rất là nhiều những cái mô hình khác nhau. Chúng ta có mô hình zigzag, chúng ta có mô hình sóng phẳng, chúng ta có mô hình sóng tam giác và chúng ta có mô hình sóng kết hợp. Tất nhiên nó rất là khó để dự báo được chính xác sóng hiệu chỉnh đang diễn ra như thế nào, nhưng nó cũng sẽ có một cái ý nghĩa nào đó cho anh chị biết được rằng những cái triển vọng, những cái chuyển động và những cái triển vọng sắp tới đang xảy ra, nó sẽ cho chúng ta định hình được cái xu hướng trong ngắn hạn sắp tới đang xảy ra như thế nào. Thì tôi thấy rằng bạc giống như mới vừa hoàn tất một làn sóng A màu tím, và đây cũng là một cái sóng hiệu chỉnh mà Việt ngữ chúng ta gọi là diagonal. Sorry anh chị, Việt ngữ chúng ta gọi là sóng chéo, trong khi Anh ngữ người ta gọi là diagonal. Thì thông thường là theo sau một cái sóng chéo như cái hướng dẫn lúc nãy tôi nói với anh chị, thì sóng B của chúng ta nó có cái xu hướng là nó thoái lui sẽ sắc nét và nó sẽ thoái lui khá là sâu. Vì vậy là tôi nghĩ sóng B của chúng ta sẽ sớm giảm xuống thấp hơn một chút nữa, và theo sau đó tiềm năng cho một cái sự tăng trưởng đẩy lên cao hơn. Và tôi nghĩ đó là một cái phân tích xu hướng dành cho bạc thì nó khá là hữu ích. Và điều quan trọng là tôi không chắc chắn rằng liệu xu hướng giảm giá này có thể tiếp tục đẩy xuống thấp hơn hay không. Nhưng ít nhất là chúng ta có một cái điểm vô hiệu. Cái điểm vô hiệu nằm tại mức 26,66. Thì nói cách khác, khi mà cái mức thấp này bị xuyên thủng thì chúng ta có thể biết rằng cái đếm sóng này nó đã không còn giá trị, và khi đó chúng ta cần phải nghiêm túc xây dựng lại. Và tất nhiên rồi, như tôi đã nói với anh chị thì những cái sóng hiệu chỉnh nó diễn ra rất là khó khăn và thật là khó để dự báo được nó đang trong cái mô hình nào, bởi vì cùng một lúc nó có thể cùng xuất hiện 2 đến 3 loại sóng hiệu chỉnh khác nhau. Cái việc của chúng ta chỉ là đơn giản là chúng ta chỉ cần ngồi chúng ta quan sát, chúng ta chờ đợi cho đến khi chúng ta có được sự hỗ trợ từ xu hướng và chúng ta có thể tham gia vị thế của chúng ta. Tiếp theo thì tôi sẽ phân tích cho anh chị về dầu thô. Về dầu thô thì ở trong cái triển vọng ngắn hạn tuần trước, tôi sẽ phân tích lại một chút xíu về bối cảnh rộng lớn. Thì bối cảnh rộng lớn như tôi nói với anh chị, chúng ta có thể kết thúc làn sóng thứ hai màu xanh lá, và anh chị có thể xem lại cái phân tích vào tuần trước để anh chị nắm được cái vai trò này.
thì bây giờ có vẻ như là sóng thứ ba màu xanh lá của anh chị để đẩy xuống thấp hơn đang được mở ra, và tôi đang thấy sự tăng trưởng khối lượng rất lớn đến từ những cái xu hướng giảm giá này. Nó cũng ủng hộ cho chúng ta về quan điểm giảm giá của dầu thô. Và cho đến hôm nay thì có vẻ như là sóng 1 màu tím của anh chị chỉ vừa mới chạm đáy gần đây, và anh chị đang có một cái sóng 2 màu tím được mở ra để đẩy lên cao hơn một chút nữa. Và hiển nhiên rồi, theo sau sóng 2 màu tím chúng ta sẽ có một cái sóng 3 màu tím đẩy xuống thấp hơn nữa. Thì chúng ta sẽ phân tích triển vọng để chúng ta xem xét xem sóng thứ hai màu tím này đang mở ra dưới mô hình nào. Thì đây là một cái mô hình mà tôi gọi là zigzag đôi, thì trong Anh ngữ người ta sẽ gọi đó là double zigzag. Anh chị có thể xem chúng ta có một cái zigzag đầu tiên, nó sẽ được gắn nhãn là sóng W, và sau đó chúng ta sẽ có một cái làn sóng X, và sau đó nữa chúng ta sẽ có một cái zigzag thứ hai được gắn nhãn là sóng Y. Thì ở đây giống như là cái zigzag thứ hai đang được mở ra và đang được phát triển để hoàn thành toàn bộ cái mô hình này. Vì vậy là tôi có dự báo cho anh chị về dầu thô trong triển vọng ngắn hạn chúng ta có thể có những cái sự đẩy xuống thấp hơn một chút, và theo sau đó thì chúng ta sẽ có một cái xu hướng tăng trưởng trở lại. Đồng thời thì nó cũng hoàn thành luôn sóng thứ hai màu tím mà anh chị đang xem tại đây, và nó sẽ có rủi ro cho anh chị khi anh chị cố gắng giao dịch những cái vị thế mua như thế này trong một cái sóng hiệu chỉnh, bởi vì tất nhiên là đôi khi thị trường sẽ không có xu hướng liên tục 70 đến 80% thời điểm ở trên thị trường nó không có xu hướng, chúng ta phải biết được điều đó. Vì vậy là chúng ta phải chờ đợi, và cái việc chờ đợi thì nó sẽ là một cái chi phí bảo hiểm cho anh chị, bởi vì thời gian cũng là tiền bạc. Đó là một cái câu nói của một người thầy của tôi, một cái người thầy mà đã có 40 mấy năm kinh nghiệm giao dịch và đầu tư dài hạn, thì ông đã hướng dẫn cho tôi biết rằng thời gian của chúng ta cũng là tiền bạc. Đôi khi cái sự chờ đợi của chúng ta, một cái sự chờ đợi của chúng ta nó sẽ là một cái phí bảo hiểm cho chúng ta anh chị. Giống như anh chị đang cố gắng tận dụng những cái cơ hội giao dịch càng sớm càng tốt mà anh chị không muốn phải chờ đợi, thì anh chị sẽ có những cái rủi ro nhất định, và chúng ta phải làm việc đó qua việc phân tích rủi ro. Trong khi anh chị có thể là chờ đợi cho đến khi cái sóng hiệu chỉnh nó đã qua đi rồi, nói cách khác là sóng thứ hai đã qua đi rồi, thì chúng ta sẽ nhanh chóng trở lại với sóng thứ ba để đẩy xuống thấp hơn. Và đây cũng là kim chỉ nam cho người thầy của tôi đã có thể giao dịch có nhiều lợi nhuận trên thị trường ổn định, và anh ấy đang sinh sống tại Úc Châu, và anh ấy cũng là một trong những người thầy dẫn dắt cái sự nghiệp của tôi đi rất là nhiều. Thì có những cái điều hữu ích thì tôi sẽ cố gắng chia sẻ một chút cho anh chị biết thêm về những điều này. Nói chung là chúng ta phải biết được rằng cái việc mà chúng ta chờ đợi trên thị trường thì đó cũng là một cái khoản phí bảo hiểm cho tài sản của anh chị. Và tất nhiên cái sự chờ đợi rất khó khăn, nhưng không có cách nào khác ngoài trừ việc chúng ta biết về nó và chúng ta chấp nhận, và chúng ta phải làm cho bản thân mình hiểu được những cái giá trị đó, và chúng ta quyết tâm phải chờ đợi đến cùng, chứ nó không dễ dàng như chúng ta thường nghĩ. Và tiếp theo thì tôi sẽ phân tích cho anh chị một chút về biểu đồ của Bitcoin. Về biểu đồ của Bitcoin thì có vẻ như là cái dự báo tuần trước về cái bối cảnh rộng lớn của chúng ta là nó có một số cái dấu hiệu không có rõ ràng, đúng không? Nhưng mà trong cái triển vọng ngắn hạn thì nó đã rõ ràng rồi anh chị. Trước hết là tôi đang xem thấy có một cái sự sụt giảm của khối lượng. Sự sụt giảm của khối lượng nói cho chúng ta biết đây có thể là một sóng hiệu chỉnh dường như kết thúc. Và bây giờ chúng ta sẽ xem xét một chút về triển vọng trong ngắn hạn của Bitcoin. Hơn nữa thì biểu đồ khối lượng của Bitcoin cũng đang suy giảm về khối lượng. Khối lượng liên tục suy giảm đồng nghĩa là chúng ta đang ở cuối giai đoạn của sóng hiệu chỉnh. Tất nhiên đây không phải là một quy tắc, mà đây chỉ là một hướng dẫn nó có giá trị cao. Và chúng ta đang xem thấy là Bitcoin kể từ mức 59.600 chúng ta có thể trở lại một xu hướng tăng giá, và tôi đang thấy Bitcoin đã hoàn tất làn sóng thứ nhất, và có vẻ như làn sóng thứ hai màu tím của anh chị cũng đã hoàn tất. Làn sóng thứ hai màu tím này anh chị đang thấy với một cái mô hình di chuyển như thế này, thì tôi sẽ gọi đây là một cái mô hình expanded flag, có nghĩa dịch ra Việt ngữ của chúng ta là sóng phẳng đang mở rộng, kiểu như vậy. Và như vậy là cái sóng phẳng mở rộng này có vẻ là nó đã dần kết thúc rồi, và bằng chứng là chúng ta thấy một cái sự đẩy giá lên cao hơn kể từ mức thấp 62.391. Và để củng cố và để làm mới cho quan điểm này, cũng đồng thời làm mới cũng như là tăng sự tự tin cho cái đếm sóng này, thì cái mức cao 65.297 này một khi bị phá vỡ mạnh mẽ qua
thì nó sẽ ngay lập tức làm mới lại cái hiệu lực của quan điểm tăng trưởng này. Nói cách khác là cái đếm sóng tăng trưởng của anh chị sẽ được kích hoạt với xác suất cao hơn. Thì như vậy chúng ta đang có một cái mức quan trọng tại 65.297, nhưng mà trong khi đó giá của Bitcoin phải luôn luôn duy trì cao hơn mức 59.600. Đó cũng là cái điểm vô hiệu của Bitcoin mà tôi đang nói cho anh chị. Và hơn hết thì chúng ta có một cái mức hỗ trợ khá quan trọng tại 62.391 tại đây. Như vậy là phân tích của tôi cung cấp cho anh chị có những cái góc nhìn, những cái cột mốc về giá rất là cụ thể và rõ ràng. Không có việc gì khác ngoài trừ việc chúng ta sẽ chờ đợi những cái mức cao, những cái mức thấp đó nó trôi qua đi, thì chúng ta sẽ đến lúc chúng ta tìm được những cái thiết lập giao dịch trong dài hạn anh chị ha. Và bây giờ tôi sẽ phân tích cho anh chị về Vietnam Index. Vietnam Index thì tôi vẫn sẽ giữ cái quan điểm như tuần trước là chúng ta đang có thể là giảm giá trong một cái khoảng thời gian sắp tới. Nó sẽ tìm kiếm được những cái mức hỗ trợ trước mắt khoảng ở những cái khu vực này, và thông thường những cái mức hỗ trợ phổ biến nhất dành cho cái sóng phẳng này là tại nơi mà sóng A nó kết thúc. Như vậy là bối cảnh của chúng ta thì vẫn được giữ nguyên, thì chúng ta sẽ tiết kiệm được thời gian hơn bằng cách là chúng ta phân tích nó ở cái triển vọng ngắn hạn hơn. Thì giống như anh chị đang xem Vietnam Index có làn sóng thứ nhất, làn sóng thứ hai, làn sóng thứ ba đã mở ra rồi, và bây giờ là sự tăng trưởng lên của làn sóng thứ tư. Tất nhiên là làn sóng thứ tư này nó đang có một cái sự sắc nét, cái sự tăng giá tôi nói là nó khá là mạnh trong thời điểm hiện tại. Tôi cũng không chắc chắn trước điều gì, nhưng mà cái giá trị nó mang lại cho chúng ta cao hơn trong việc phòng hộ rủi ro, và chúng ta biết được những cái rủi ro mà chúng ta đang gánh chịu nó sẽ tốt hơn cho anh chị. Giả sử như anh chị đang muốn tìm kiếm những cơ hội giao dịch dài hạn với Bitcoin, anh chị đang tìm kiếm những cái giao dịch, những cái cơ hội đầu tư dài hạn với Vietnam Index ở trên biểu đồ 1 ngày chẳng hạn. Nhưng mà giả sử nếu mà chúng ta không phân tích sóng Elliott, chúng ta không biết được là nó có một cái nguy cơ là đẩy xuống thấp hơn như thế này, thì có phải là cái tài sản của chúng ta đang chịu một cái rủi ro tiềm ẩn. Và cái việc mà phân tích xu hướng và phân tích rủi ro sẽ giúp cho chúng ta biết được cái danh mục đầu tư dài hạn của chúng ta cần phải làm gì để chúng ta thoát khỏi những cái rủi ro đó. Giống như việc danh mục đầu tư của anh chị khi mà anh chị mua những cái cổ phiếu top, hoặc là anh chị mua theo nhóm ngành mà một cái nhóm ngành nó đang bị suy thoái, nó đang bị giảm giá, thì cái số tiền của anh chị nó đã bị ảnh hưởng, tức là cái tài sản anh chị nó đang bị âm, và hơn nữa là anh chị cũng bị mất thời gian hơn. Mà cũng có một số nhóm ngành khác đang phát triển, thì tôi thấy cái việc này nó khá hữu ích, đặc biệt là khi mà chúng ta có những cái danh mục đầu tư dài hạn trên thị trường chứng khoán, thì chúng ta nghĩ cái việc phân tích rủi ro nó không quan trọng, đúng không? Nhưng mà tôi thì không cho rằng như vậy. Tôi nghĩ rằng cái việc đánh giá rủi ro để chúng ta bỏ cái tài sản chúng ta vào trong một cái xu hướng dài hạn và lâu năm như thế này, thì đó là cái điều cần thiết để chúng ta không có bị chôn vốn một chỗ quá lâu, cũng giống như là chúng ta sẽ không có bị ảnh hưởng đến cái tài sản của chúng ta quá lâu. Thì tôi nghĩ là cái việc làm này tôi làm trên thị trường chứng khoán Úc Châu, thì anh chị giao dịch trên thị trường chứng khoán Việt Nam nó cũng sẽ có điểm tương tự giống như nhau mà thôi. Bởi vì nhìn chung chúng ta đều tận dụng những cái cơ hội đầu tư dài hạn, và chúng ta đầu tư vào những cái cổ phiếu cho những cái danh mục tăng trưởng trong tương lai. Vì vậy là tôi nghĩ là anh chị cũng có thể suy nghĩ một cách tương tự như vậy, và hơn hết thì tôi hy vọng mà nó sẽ hữu ích cho anh chị. Và trở lại với cái triển vọng ngắn hạn, thì tôi sẽ không muốn thấy giá của làn sóng thứ tư tăng lên cao hơn cái mức được gắn nhãn làn sóng thứ nhất màu xanh biển tại đây. Bởi vì chúng ta có những cái quy tắc quy định rất là rõ ràng là sóng thứ tư của chúng ta không bao giờ được kết thúc trong phạm vi lãnh thổ vùng giá của sóng 1. Nhưng mà nếu mà khi mà sóng thứ tư đã di chuyển và kết thúc ở trong này, thì nói cách khác là chúng ta đã biết cái dự báo này của chúng ta sai. Ít nhất là cái sự giảm giá này nó đang bị sai, và chúng ta cần phải đánh giá lại tình hình. Thì rõ ràng đi chăng nữa thì nếu mà chúng ta sai như thế này, chúng ta vẫn không có bị nguy cơ gì hết. Giống như tôi nói là chúng ta đang đầu tư trên những cái thị trường dài hạn, thì khi mà chúng ta nhận thấy có những cái cơ hội giảm giá, thì cách tốt nhất của chúng ta là bảo vệ cái tài sản của chúng ta để không đổ dồn cái nguồn tiền rất là quý giá trên những cái giờ lương lao động của anh chị vào trong đó. Chúng ta sẽ đứng ở ngoài, chúng ta chờ đợi những cái cơn bão tố nó qua đi rồi chúng ta tham gia vào lại. Thì tất nhiên là khi mà thị trường tăng vào đây đi chăng nữa,
cái dự báo giảm giá này sai, chúng ta cũng không có bị mất tiền, mà chúng ta biết được rằng là có thể chúng ta phủ định lại một chút thôi, là cái rủi ro có thể đã qua đi rồi, và biết đâu được chúng ta sẽ có những cái cơ hội tốt hơn, những cái cơ hội dài hạn hơn trên những cái danh mục đó. Và như vậy là chúng ta chỉ sử dụng những cái quy tắc và chúng ta sử dụng những cái phép phủ định để chúng ta có thể là đưa ra những cái hình thái về rủi ro, những cái rủi ro chúng ta đang chịu nó như thế nào. Và hy vọng là những cái này nó mang đến cho anh chị có được những cái mức giá mà anh chị biết được là chúng ta cần xem xét như thế nào. Và những cái mức giá đó nó cũng sẽ là những cái mức giá cố định cho chúng ta biết rằng khi nào mà thị trường vẫn ở thấp hơn cái mức giá đó thì cái quan điểm đó, cái triển vọng đó, cái bối cảnh đó vẫn sẽ được giữ nguyên như cũ, cho đến khi mà một trong những cái mức giá đó bị vượt qua thì chúng ta sẽ xem xét và chúng ta sẽ đánh giá lại tình hình. Và nó cũng đồng thời nói cho chúng ta biết rằng những cái rủi ro về cái việc giảm giá của Vietnam Index đã qua đi, và biết đâu một cái ánh sáng mới, một cái những cái trời quang mây tạnh. Anh chị có hay nghe cái câu đó không? Khi mà trời quang mây tạnh thì những cái giống như là sau những cái bão tố là những cái ánh sáng đó. Thì sorry anh chị, là tôi đã lâu quá tôi không có nghe những cái câu đó, cho nên là tôi không có nhớ chắc chắn cái câu đó nói như thế nào, nhưng ngụ ý nó là như vậy. Giống như việc mà mây đen nó qua đi rồi thì ánh sáng nó sẽ tới như vậy anh chị ha. Rồi, trên đây là toàn bộ những cái phân tích của tôi dành cho anh chị về hầu hết những cái thị trường lớn hiện nay, và hy vọng là nó sẽ hữu ích cho anh chị. Và chúc anh chị chúng ta có một buổi tối thật là bình an, và xin chào tạm biệt tất cả anh chị. Xin chào.